Chào mọi người nhé. Mình đang sửa cái con nồi Tiger quay sách này. Mình mở ra thấy cháy lò khá là lặng nhá. Không rõ là nó sẽ có bị lặng không nhỉ. Đây, cháy đen xì này. Con này trước đây là nó cũng bị cắm nhầm này. Mình nhớ không nhầm thì con này là lần thứ 3 rồi. Lần trước này mình đã chết, mình chết cả IC gốm, mình đã thay IC gốm rồi này. HA1907A này. Lần này thì không thấy phòng tụ nhá. Lỗ tụ bảo vệ này. Và mạch cháy nhìn khá là lặng nhá. Cái này thì mình đang có một cái bo sống nhá, bo zin nhá. Bo zin nguyên bản đấy. Bo này mình tháo IC để mình lấy IC thôi. Còn lại là lấy IC và lấy bảo vệ quá áp lắp sang một cái lồi khác để mình xử lý nhá. Còn bo này là vẫn nguyên xi này. Nhìn thì bo này có vẻ là nặng đấy. Nó cháy khá là đen này. Mình đang có ý định là nhổ con IC này sang ha. Để sang đây thì mình test được IC luôn. IC nó ok thì có thể mình sẽ phục hồi cái bo mạch cũ này. Và cái IC mình nhấc sang, nếu IC sống nhá, phần này nó còn sống thì mình sẽ test khiển luôn. Để xem là mình có làm tiếp không. Có chết khiển thì sẽ báo khách hàng sau. Tiến hành nhổ IC sang thay sang main bo sống nhé. Mình tiến hành nhổ IC thay IC sang bo sống nhé. Thì con này nó cắm nhầm khá nhiều lần rồi. Lần trước mình tư vấn họ lắp cái mạch chống cắm nhầm mà họ không nghe. Hy vọng là nó cũng không hỏng quá nặng nha các bạn nhé. Rồi đã nhồi IC ra này. Mình nhấc sang cái bo còn sống nhá, bo zin đấy. Nhấc sang đây mình check được IC và check được cái bo vi xử lý mình còn sống hay không để mình làm tiếp. Chứ không nhiều khi mình đi xử lý cái phần nguồn xử lý ok hết rồi, cắm khiển mà nó chết khiển thì sau đó lúc đó đi nhổ linh kiện ra là nó mất công mất việc nhé. Đấy là làm nghề các bạn là thấy đấy, nhất đồ nhì nghề. Đồ mình có nhiều khi mình thay luôn cho khách mà khách đồng ý luôn được, mình thấy hỏng lặng. Còn không thì mình sẽ có cái bo mình làm sao mình nhấc IC sang mà vẫn đảm bảo nhé. Cái công việc sàng bo này thì nhiều khi nó có đồ làm thì rất là thích nhá. Đây mà bo mình đã thay IC sang nhá, đã kết nối cáp này, mình sẽ cắm thử nha. Nên này các bạn này. Đấy. Ok nhá, khiển sống nhá. Khiển sống bây giờ mình có thay
bo công suất này cho khách là cũng ok thôi. Đây mình sẽ xử lý cái bo cũ của nó nhá, hy vọng nó không hỏng quá nặng nhá. Này, bò nó cháy khá là nặng nề đấy nha. Nhiều khi cháy như này là mình vẫn thích hơn nha. Nhiều khi không chập cháy, không cháy cái dạng này thì còn nhiều khi còn khó sửa hơn là những cái dòng mà nó không cháy nổ gì nhá. Bạn cứ hình dung là khi các đường ống nhá, nó hình dung nhà mạch điện như các đường ống nó không bị vỡ ra, không vỡ ra thì nó không đứt cái mạch, cái phần nó bảo vệ nó sẽ lỗ lên nó bảo vệ. Khi mà không lỗ đấy thì nó sẽ dâng áp từ 310V DC mà nó dâng đến vi xử lý thì các bạn hình dung đấy, nó sẽ như là một cái bơm cao áp, bơm từ điện áp thấp này lên điện áp cao lên điện áp thấp, nên là rất chết vi xử lý. Trong khi đó mà điện áp nó đang ở cao này, nó cháy ngay ở cái phần đầu này nhá, thì mình sẽ dễ xử lý hơn. Đây mình sẽ đi vệ sinh sạch sẽ này và đo cho mọi người biết nhá. Mình đã vệ sinh này mạch nhá, kiểm tra này. Phần này là phần nguồn lắn qua mấy con diode này. Tủ bảo vệ lỗ có áp, nó sinh ra phóng hồ quang nhé, làm cho cái vùng này nó bị cháy, nên là các bạn cứ khoanh cái vùng này, kiểm tra thật kỹ cái vùng này, tất cả các linh kiện của nó nhé. Đây như là tủ bảo vệ này. Tủ bảo vệ thì cắt bỏ và thay mới nhá. Trước khi thay mới thì mình cứ xem cái bo này nó sống không đã, vì mình cũng thay đỡ mất công. Mình để thang đo diode nhá, để mình check xem những cái diode đầu vào này. Này, trước đó con này cũng bị chết rồi này. Chết con diode này, một con diode này. Này còn ok nhá. Nhưng con diode này nó chạy chịu điện 1000V đấy, nên là nhiều khi nó xông áp nó cao ngay gần ngay nó phóng hổ quang thì nó cháy, nó hỏng thôi. Mình đo chết một con này thôi. Mình kiểm tra xem con PC817 này xem là nó không có bị thợ chết không. Đo qua thì chân 1 chân 2 thì không thấy có vấn đề gì nhá. Kiểm tra luôn con diode cầu này. Diode cầu này có hiện tượng giò này. Mình đo một bên nó giò nhá các bạn nhá. Mình để nhổ cái con diode này ra trước xem nó còn giò không. Nếu mà hết giò thì mình không phải thay diode cầu nhá. Đây một con diode này, D110 này. Đây diode này. Mình đã nhổ ra nhá. Check lại cầu diode này. Cầu chì không đứt mà xông có thể nó đã hết giò cầu diode rồi này. Giò 2 cực AC đấy, không bị giò nhá. Vậy là mình không cần thay cầu diode nhá. Nhiều khi không nổ cầu chì nhưng cầu diode nó vẫn có vấn đề đấy. Là bây giờ mình sẽ thay cái con tủ bảo vệ thôi. Thay tủ bảo vệ mới thay cái con diode nắn nửa bán kỳ này vào là khả năng sẽ ok thôi. Đấy, nhiều khi cháy nổ, càng cháy nổ mạnh là mình lại càng dễ sửa nha các bạn nhé.
Đôi khi những cái mà hỏng rất nhẹ này, nhìn thì rất nhẹ thôi nhưng mà nó lại hỏng rất nặng nhé. Đây thay tủ bảo vệ quá áp này, 722U nhá các bạn nhé. Các bạn đừng có thay con 151K vào nhỉ. Hoặc nhiều bác không có này đi xoắn hai cái đầu chân của cái con bảo vệ quá áp với nhau. Nhiều khi mình sửa thì mình phải lên tìm hiểu một chút, biết một chút, chứ không cái kiểu làm liều là mình thấy không không lên đâu. Cái kiểu mà mình không có đồ là nó sinh ra, nhiều khi sinh ra hay làm liều. Làm liều này nhiều khi cũng ăn nhiều đấy, nhưng mà nhiều khi cũng không ăn nhiều mà còn phá hoại ấy. Nhiều trường hợp mình thấy lỗ cầu chì mà câu cái cầu chì rõ là to. Nhiều cái này là xông nhá, xông áp là các bạn phải kiểm tra xem nó có ủ được không nhá. Nhiều khi sửa xong rồi nó lại bị thiêu cơm đấy. Đây nó đứt cái chỗ này là tương đương với con cầu chì 3,15 ma đấy. Mình có thể câu cầu chì hay là dùng cái dây câu mạch này. Một mình dùng khá là nhiều. Dây nó nhìn nó hơi to thôi nhưng mà thực ra là nó cũng tương đương với con cầu chì có 3A đây. Dùng ok nhá. Giờ mình sẽ nhổ lại cái IC ở cái bo này, mình đã test bo khiển ok sang nhá. Bo này sẽ là cái bo để mình lần sau mình sửa một con như này mà mình cần kiểm tra IC mình sẽ nhấc sang. Mình có cái bo sống này mình test là nhiều khi dễ làm việc. Làm cái gì thế thôi, có đồ là làm rất là sướng. Làm cái gì mình không chuyên là nhiều khi thiếu một những con linh kiện rất là nhỏ này, không mua được. Nên là nhiều khi mình cũng khá là muốn sửa nhiều đồ khác ấy, nhưng mà nhà mình không có. Mình nhiều khi sửa mình mua được cái này thì nó lại hỏng cái khác. Mình không thể lúc nào mình cũng quản lý được hết, là kiểm tra được hết là nó sẽ hỏng những cái con linh kiện này. Vì hỏng hóc nó nhiều khi nó chả hỏng cái con gì cả, mà nó bị đứt ngầm nhá, mà nó sửa theo zin thì nó không không chạy được nhá. Nên là nhiều khi mình phải có cái thực tế mình làm thì nó sẽ dễ hơn. Chứ còn nhiều như hôm trước ở trên kênh của mình có bác hỏi cái con Yuji Yoshi nó bị E06 ở lỗi ở con IC HA1913. Thực ra thì nó chết cũng có sửa nhiều thì biết. Các bác nào biết giã IC thì sẽ biết nó chết trên chỗ nào. Cái phần đấy thì các bác lên nghiên cứu thêm. Còn đấy là cái đấy nó em nhiều khi em nói ra nó ảnh hưởng đến những cái bác sửa chuyên sâu nhá. Những cái đấy lỗi sửa chuyên sâu thì những cái bác mà bị E06 mà chết trên cái con IC tích hợp đấy thì các bác xử lý ngon lành thôi. Còn nhiều khi các bác không check được ấy thì cứ nghĩ là trên cái bo đấy, nhưng mà thực ra trên cái bo dựng đấy, IC dựng đấy thì nó lại không chết nhá. Mình cái đồ mình không có này là mình nhiều khi mình cứ nghĩ là nó chết, mà thực ra nó chết ở cái chỗ khác. Này cái này là bo này đã
Đây IC nhá. Bo này mình nhìn thấy không thấy lỗ liếc gì, không thấy không thấy phồng phiếc tụ tiếc thì khả năng là nó bị hồ quang, nó chết ở cái phần đầu nguồn vào thôi. Khá là may mắn cho mình không bị quá nặng. Mình sẽ cấp nguồn này nhá. Cấp nguồn ở check xem bo này chắc khả năng cứu được thôi. Cấp nguồn đấy các bạn nhé. Trước khi cấp nguồn thì mình nhớ lôi xung quanh là có cái nào kim loại dẫn thì các bạn lau sạch đi. Nhiều khi sửa cái trên này nó có bám thiếc các thứ này, mình để cái bo xuống là cắm cái lỗ đoẹt, cái này nhiều khi mất cả công cả buổi cày cuốc, thì đến khi cắm vào thì lại thành dở hơi nhá, chết rất là phí nhá. Mình đã từng bị như này nên là các bạn làm cố gắng cẩn thận nhá. Đây đã cấp nguồn vào rồi, đã có 4,9V này. Cái con ZD101 này nhá, có mạch nó sẽ lên 5,2V đấy, 5,1 5,2V. Mạch này 4,9V nhá, có 4,9V này. Mình đo chân 1 và chân 2 của cái con VC817 này. Đấy, có 1,35V này. Vậy khả năng có 20V nào rồi nhá. Đây mình đã nghiêng cái con này ra để xem có 20 21V chưa này. Rồi cao này các bạn này, 22,3V đấy, hơi cao đấy các bạn đấy nhá. Bình thường con này chỉ cao đến 21V này. Đấy, nên nhiều khi xông áp nó sẽ cao một chút đấy. Mình có chạy cái IC này cắm nhầm lần 2 lần 3 rồi là nhiều khi nó cũng khá là bị ảnh hưởng nhé. Cái nguồn gia cấp cho nuôi cái đường vi xử lý này 5,1V này cũng đã ok, nên mình có thể thử nhé. Mình chỗ này mình hàn này các bạn này, mình hàn thiếu cái chân này này. Đấy, hàn thiếu mất một chân này nên là điện áp nó hơi cao đấy. Đấy, nhiều khi mất ngủ, thiếu ngủ là làm việc nó không được chuẩn chỉ đâu. Mình đang tình trạng khá là buồn ngủ. Cái này nó lỗ, mình hàn như lúc ấy trước mình nhấc ra để mình lấy cái chân vào thì mình hàn nó chưa được ngấu vào nên là nó bị long chân ra. Đấy, nên nhiều khi mình không quan sát, không kiểm tra lại, không thấy có cái bất thường, mình không check lại là dễ bị ăn đòn nha các bạn nhé. Đây giờ mình sẽ đo lại này, đo lại xem nó còn lên chuẩn chỉ không nha. Cấp nguồn này, đó 21V này. Đấy, theo kinh nghiệm mình sửa là 21V là mắc tối đa nhá. Các bạn mà thấy cao hơn là các bạn phải xem lại nhá. Đây như mình đo đến 22V là mình check kiểm tra lại đấy. Kiểm tra lại thì cái chân này, cái chân từ cái chân mát này cấp vào này các bạn này, vào cái chân 3 của IC, chân mình đếm từ cái bên này sang này, chân thứ 3 này. Mình cái chân này nó bong ra, mình hàn nó chưa được vào nhá, nên là cái trở đường phân áp trở về như này là nó bị cao đấy, xi lanh nguồn nó cao đấy. Nên các bạn nên vệ sinh lại này. Mình
Vừa hàn xong mình có thấy có một số tiếc đây này. Những cái kỹ năng này thì các bạn làm là các bạn tự rèn luyện cái kỹ năng cho bản thân mình thôi, chứ còn những cái này thì mình cũng chỉ đề xuất với các bạn thôi. Còn làm các việc làm các bạn cẩn thận hay không là việc do tính của mỗi người rồi. Cái đấy thì mình khó dạy, khó chia sẻ. Mình chỉ chia sẻ để các bạn làm sao thì cố gắng nó cẩn thận nhất có thể thôi. Chứ còn cẩn thận thì nó do cái tính người rồi. Đấy, đây là mình đã xong nhá. Xong rồi mình sẽ nhấc bo ra, mình cắm cái bo công suất bo khiển vào nha. 21V có ok nhá. Cái này là 4,9V này. Mình đo lại xem là sau khi mình xử lý cái này nó có điện áp nó lên không nhá. Đây 4,9V nhá. Này. 4,97 này. Đó, đủ điều kiện để mình cắm test khiển này nhá. Các bạn làm nhiều, các bạn làm quen thì các bạn sẽ biết là cái khi nào các bạn cắm khiển được, khi nào mình test được vi xử lý. Nên là mình sửa ngon lành thì mình cắm vào thì nó sẽ giảm cái rủi ro gây ra chết bo khiển nhá. Đây đã lên này, chỉnh giờ này, RR này. RR là mình chưa lắp cái cắm cái cảm biến nhé. Đây mình cắm cái cảm biến và là nó hết báo RR ngay. Với những dòng nồi Tiger đời cũ này thì lỗi chung này, kể cả không phát xung hay lỗi quạt hay lỗi gì đó thì nó đều báo RR hết. Kiểu error đấy các bạn này. Đó, nó báo lỗi đấy. Đó. Giờ mình kết nối nguồn và test bo xem nó ok không. Giờ mình lắp ráp vào thôi. Thực ra bo này nhìn hỏng rất là nặng nhưng mà nó lại rất là nhẹ. Nên nhiều khi sửa mình lại rất thích sửa những cái bo bị cháy lổ nha các bác nhé. Cháy lổ mà dạng cái cắm nhầm này thì cháy lổ được thì là cơ hội cứu sống nó lại cao hơn so với những cái bo mà nhìn rất là đẹp nữa. Không phải như cứ đẹp mà đã ngon đâu. Đây mình check qua lại xem mình hàn có chắc không nhá. Cái chỗ này mình sẽ nhả ra này. Vì mình câu chì nhiệt đấu tắt này. Cái việc đấu tắt này mình nhớ làm xong là mình phải nhả đi nhá. Không nhả đi thì một ngày nào đó cái cầu chì nhiệt này nó bị quá nhiệt do mâm mà mình cứ đấu tắt vào thì sẽ có hôm nó phát xung liên tục, nó lỗi. Cái đường cảm biến nó lỗi, nó cứ đóng liên tục thì chắc là cái lồi của các bạn cũng thành cái đống nhựa này. Đó này, hỏng cái lồi rất là phí nhá. Nên nhiều khi mình không có cầu chì thay thì mình sẽ từ từ mình kiếm đồ nhá, thay cho khách hàng, chứ mình để cái tình trạng không có đồ mà mình cứ lắp vào thì nhiều khi nó không hay lắm đâu. Hên cho mình là con này nó cũng hỏng nhẹ nhàng, không đến nỗi nào. Nó hỏng nặng quá nhiều khi cũng sửa nặng, mình hỏng nặng quá mình cũng không thích lắm đâu. Với cái dòng Tiger này là cơm nó cũng khá là ok đấy. Mỗi tội cái thiết kế của nó khiển mặt nên là nó cũng sẽ nhiều lỗi hơn những cái dòng mà khiển đằng trước phía nhìn trước của mình nhé. Con này cắm nhầm mấy lần rồi đấy.
Hy vọng là khách hàng không cắm nhầm nữa. Cái lồi mà cứ cắm nhầm vài lần, đi sửa vài lần là cứ sau là oải đấy các bạn. Này sửa trong cái tình trạng là mắt nó cứ díp díp này. Đúng là làm trong cái tình trạng người nó oải, làm việc nó không được năng suất đâu. Mấy hôm nay đang rầm rộ cái tin sáp nhập đây. Anh em Bắc Ninh Bắc Giang này về như trước đây rồi. Trước đây mình sinh ra thì cũng đấy, khai sinh được Hà Bắc đây. Thời tiết bắt đầu nóng cái là làm việc nó cảm giác nó oải này các bạn. Quen là thời tiết nó đang mát mẻ mát mẻ. Mùa hè đến thì là rất nhiều quạt. Mình ở quê thì nên là nhiều khi từ chối sửa cái này nọ cái kia là rất là khá là khó nhé. Mà mình nhận vào thì này không có thời gian mà làm đâu. Cái việc chính của mình sửa nồi cơm. Những cái việc khác cái trước nó thằng em nó phụ, giờ không có người phụ, một mình khá là chật vật. Công việc chính thì mình vẫn phải đảm bảo thôi. Rồi lấy cơm cho anh em gần xa thì mình vẫn phải đảm bảo thôi. Con này giờ mình chỉ test xem là nó ăn dòng thôi. Ăn dòng mà nấu chạy bình thường thế là trả khách thôi. Mình đã lắp vào hoàn thiện nhé. Cấp nguồn này. Nó đã chạy đây. Cắm xăng trực tiếp nhé. Cắm điện trực tiếp này, không qua bóng chống sập này. Bật này. Nó đang hết pin nên là mình bấm lại nó reset đấy. Đây các bạn nhìn cái đồng hồ ăn dòng nhé. Bọn bấm nấu nhanh ấy, quạt đã quay đây. Ăn công suất này là chờ nó chuyển sang ổ là sẽ nó ok các bạn nhé. Này, nó ăn này 7A này 740W đấy. Khi nó ăn dòng mắc thì nó sẽ cao hơn nha các bạn nhé. Cái hiện tượng mà cái số 0 nó nháy là hết pin nha các bạn nhé. Hoặc là nếu mà rút ra mà nó vẫn nháy nháy thì là các bạn lấy lại giờ thôi, căn lại giờ là sẽ ok nha các bạn nhé. Còn không là mình rút ra mình tắt đi nó mất hết, là nó không nhớ này, là đang hết pin nhá. Dòng Tiger này pin nó này ở trên khiển, nó không giống như cái dòng Lapala mình có thể thay ở bên dưới nhé. Là thay ra thì khi nào mình cần thiết, mình nhìn cái cáp nó kém kém thì mình có thể tiện mình thay cáp, mình sẽ thay pin cho khách hàng. Còn nó đang yên đang lành thì các bạn ấy ít sờ thôi. Nếu không chuyên thì tốt nhất là không sờ, nó tránh cái tình trạng nó hấp hơi lên màn hình nhé. Và video sửa cái con nồi JKP cắm nhầm 220 thì mình xin kết thúc tại đây nha. Hẹn gặp lại các bạn trong cái video tiếp theo nhé. Các bác đi qua nhớ cho em một like nhé, một like và follow. Cảm ơn các bác đã xem nhé.